Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một cái chi tiết gọi là dây rút này nhá. Phần dây rút thì các bạn móc giúp mình như thế này. Các bạn sẽ tạo mũi bính nhá. 1, 2 và 3 mũi bính. Sau đó thì mình sẽ móc vào mũi thứ hai này, rồi móc vào mũi đầu tiên, như thế này. Các bạn sẽ giữ chặt hai cái mũi sau này, mình gỡ ra nhé, và mình móc cái mũi đầu tiên trước. Các bạn đừng kéo chặt tay, không thì nó sẽ bị tụt hai cái mũi còn lại. Đây ạ. Sau đó vào cái mũi tiếp theo, mình móc bính sang cái mũi cuối, các bạn cũng vậy. Sau đó thì cũng tương tự, các bạn cũng sẽ giữ hai mũi này. Các bạn sẽ bóp như thế này, bóp tròn nó vào như thế này. Rồi mình sẽ giữ hai cái mũi sau. Các bạn móc mũi đầu tiên trước. Sau đó thì mình đưa kim vào mũi thứ hai, móc rồi sang mũi này. Để cái dây nó sẽ thành cái giống như kiểu 3 mũi bính trụm lưng với nhau ấy, 3 cái dây bính. Tương tự như thế nhá, mình cũng lại giữ hai cái, các bạn sẽ bóp một chút, lại giữ hai mũi này. Mình móc mũi đầu tiên, rồi mũi thứ hai, rồi mũi thứ ba. Các bạn sẽ đầm cái dây như thế này. Thì cứ tương tự như vậy, các bạn sẽ lặp lại cho đến khi mình đủ cái chiều dài dây rút nhé. Khi mà mình móc đủ cái chiều dài của dây rồi nhá, thì các bạn sẽ kết thúc như thế này ạ. Mình đi qua cái mũi bính này, rồi các bạn móc một mũi bính như thế và chốt chỉ. Chỉ thừa các bạn sẽ giấu ở bên trong cái sợi dây này nhá. Đến cái phần chốt thì các bạn sẽ móc giúp mình là 5 mũi bính ạ. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó thêm một mũi bính nữa, coi như là một mũi đơn vào mũi bính đầu tiên này. Thì do đó các bạn sẽ móc tiếp vào mũi bính thứ ba nhé. Kể từ kim móc ạ, mình móc một mũi đơn. 3 mũi bính còn lại thì mình móc 3 mũi đơn. Hai, 3. Sau đó hàng tiếp theo thì mình đi lên một bính, mình coi là một mũi đơn. Các bạn quay lại, còn một mũi đơn vào mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc vào mũi tiếp theo này. Một mũi đơn, 2, 3. Mũi đơn cuối cùng thì các bạn sẽ móc vào cái mũi bính ở hàng trước, khi mà mình cũng coi đó là một mũi đơn nhé. Và những hàng tiếp theo thì các bạn cứ lặp lại như vậy nhé. Cứ đủ một hàng là có 5 mũi, trong đó là một mũi bính, coi là một mũi đơn và 4 mũi đơn. Mình sẽ móc lặp lại cho đến khi cái kích thước này đủ để bao quanh được hai cái sợi dây của mình, dây rút của mình. Mình sẽ móc nhá, đến khi mà mình đủ bao chặt hai cái sợi dây như thế này. Đây mình móc 12 hàng thì mình sẽ dừng lại để khâu nó lại thành chốt ạ. Khi khâu thì cái mặt khâu này mình sẽ hướng vào bên trong nhé. Ở đây là mình đã ngửa cái miệng túi lên, nó sẽ khâu úp vào bên trong.
Khi thành cái túi thì nó sẽ hướng cái mặt này ra ngoài ạ. Nó sẽ hướng cái mặt như này ra ngoài, mặt này nó sẽ phía trong. Thì các bạn sẽ khâu vào cái mũi đầu tiên này, sau đó tương ứng vào cái mũi đối diện. Ở đây đối diện là cái mũi bính. 12 chia 2 là 6 mũi, 6 hàng đúng không ạ? Thì 2, 4, 6 thì mình sẽ nối vào cái, các bạn vòng, nhớ vòng qua giữa 2 dây nhé. 2, 4 và 6 thì các bạn sẽ khâu vào giữa cái hàng đó. Đấy. Để mình chia đôi ra hai bên đấy ạ. Sau đó sang mũi tiếp theo, các bạn cũng sẽ đâm vào chân này, rồi mình qua giữa 2 dây, các bạn vào mũi bên này rồi sang bên này. Mình kéo chặt cho nó khít lại. Mũi tiếp theo cũng tương ứng như vậy, các bạn cứ móc theo mũi móc. Khâu theo mũi móc, sau đó là cũng sang chân tiếp. Rồi đến mũi cuối. Các bạn có thể khâu thêm một lượt nữa quay lại cho chắc, và sau đó thì giấu cái đầu chỉ đi nhé. Rất dễ đúng không mọi người? Và cái dây rút này ấy, thì mình có thể làm được nhiều cái kiểu túi và dùng rất là thuận tiện. Đúng không ạ? Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.